Cả nhà có thể chuẩn bị một miếng bìa cứng màu đen nha. Còn mình không có cái giấy á, mình sẽ lấy cái này là người ta để chụp X quang á. Sau đó mình vẽ lâu đài rồi mình cắt ra thôi. Nhìn cái bộ xương là thấy ghê vậy đó.